Xe sửa vậy được chứ anh? Thì anh nghĩ là cũng ok rồi đó, nhưng mà thai cũng nhiều lắm đó. Mình đi 8 tháng về, nó mới đầu là nó hư, phải thay cái bình điện, nhưng mà rốt cuộc ra là thật sự là hư cái bình sạc điện, nên là bây giờ thay hai cái luôn. Hai cái luôn. Xong rồi thay luôn cái dry belt luôn, là cả đồ với lại tiền công là hết 1.900 rồi đó. Vậy là hơn một tháng ở ngoài Đà Nẵng luôn á. Nhưng mà thì cần thì phải sửa thôi chứ bây giờ sao giờ. Nhưng mà chưa xong đâu, còn chuyện cái kho nữa, để chút nữa đến kho rồi coi nha. Ơi da da. 8 tháng đi Á Châu rồi, bây giờ về lái xe lần đầu tiên nha. Em uống thuốc trợ tim chưa, sẵn sàng chưa? Rồi, giờ là đi thôi. Quẹo ra cái đầu tiên, không đụng ai hết, hay quá. Không biết mọi người sao chứ chúng tôi thì sau 8 tháng trở về là nhận được một đống thơ và quảng cáo. Lựa 2 tiếng đồng hồ thì chỉ ra được có mấy tờ là mình cần phải giải quyết, còn bao nhiêu á là sẽ cho đi ve chai. Với lại nhận được 4 cái thẻ để thay thế cho những cái thẻ mà gần hết hạn. Trong đó có một cái của Spirit Airlines mà thằng này nó phá sản rồi, nên là coi như là cũng dục đi. Vui ha. 8 tháng về lại Mỹ, nhìn giá xăng thấy đau bụng. 5 đồng 66 1 gallon. Hồi tối hôm qua mới từ châu Á về sau 8 tháng. Bên đó là nắng ấm, còn bên đây về lạnh quá, tới ngủ lạnh nên giờ phải đi về cái chỗ gửi đồ để mà lấy mền này kia với lại áo tay dài đây. Đây là cái chỗ mà mình gửi đồ đây. Cái chỗ này á, là mình phải chia với con nhỏ em. Thì mỗi tháng mình trả 90 đồng cho nửa cái chỗ để đồ. Nhưng mà bữa nay phải dọn đồ ra kho mới, tại vì phát hiện ra là có cái chuột ở đây. Đây nè, mấy chú chuột vô cái đường này đây. Nên là nó cứ đi thoải mái từ giữa cái kho này đến cái kho bên kia. Mấy con chuột nó vô cái thùng quần áo dài của bả, nó ị, thành ra phải giặt hết. Mới đi châu Á về á, nên là mặc dù bây giờ là thời tiết qua trời tháng 5 rồi đó, mà vẫn phải mặc đồ như vậy nè. Đi đâu về mà hớn hở vậy bà? Hôm bữa sửa xe mắc quá nên là bây giờ mình phải tiết kiệm lại tiền. Ok, rồi tiết kiệm mà đi mua đồ hả? Đi qua Safeway thấy nó bán đuôi tôm càng lớn này nè. Thường á là 8 đồng á. Mà hôm nay nó sale xuống rồi được coupon nữa, nên cuối cùng á là mua 10 con có 40 đồng thôi. Trời ơi, hết sảy. Nè. Bây giờ đuôi tôm càng là mình nấu với món gì ngon em? Này chắc làm xào với lại miếng á, ăn đá Đây rồi đó, trời ơi. Nghe là anh đói bụng rồi đó. Ok, good job. Ở chỗ 7004 đường Southeast 82 có cái tiệm bán đồ thải ra từ Amazon, những đồ mà ta trả lại mà Amazon không có muốn lấy lại nên là họ bán rẻ. Trong đây thì đồ đủ thứ hết,
lung tung beng, nên là mình muốn là mình phải vô đây mình coi từng món một. Nhưng mà nếu mà kiếm được thì cũng khá rẻ, như là cái bộ chơi pickleball này nè, đó, nguyên một bộ vậy đó, 2 cái vợt, cái ba trái banh với cái bọc. Bao nhiêu em? 15 đồng. Đó, nếu mà kiếm được đúng món mình muốn là rất là good deal, hai em hả? Đó, nhưng mà tiệm là đó, họ để lung tung như vậy đó. Bây giờ sau 8 chuyến xe hả em? Dọn được hết đồ từ kho cũ qua kho mới. Cái kho này là mới có xây có 1 năm thôi, nên là hy vọng là tình trạng nó tốt hơn, mà mỗi tháng họ sẽ vô xịt thuốc một lần, nên là mình hy vọng không có gặp lại mấy cái anh tí nữa. Mới nên cũng sạch sẽ ha. Mùi sơn còn mới hả em? Ok, rồi thôi đóng cửa lại đi về em. Là coi như 3 tuần rồi mình cũng tạm ổn rồi em ha, lo được hết mấy cái chuyện đó. Vừa đi về trên tàu về mà nghe một cái chiếc tàu khác, cái con virus anh ta nó làm chết 3 người luôn, nghe hết hồn. Đi ra nhà kho lấy đồ lại thấy cái chuột, còn sợ hơn nữa, nên là phải lật đật là dọn nè. Nhưng mà cái chỗ mới này cũng được, mới bây giờ không có chuyện gì. Anh thì bây giờ bắt đầu lo xong mấy vụ này rồi thì anh sẽ có thời giờ anh làm mấy cái YouTube trở lại. Thì ngày mai em muốn đi hái dâu không em? Hôm nay hái cherry, mai hái dâu hả? Mùa hè là phải đi thu hoạch trái cây hả? Hái dâu thì mình phải đi xa hơn chứ không có đi ra vườn giống vậy đâu. Ngọt không? Organic á? Nó không được ngọt lắm nhưng mà cũng không tệ lắm, thử không?